Có đệ rồi mà vẫn phải gọi. Đây đi, quay. Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay chú cháu tôi lại đi câu một cái hồ tự nhiên. Đây, khung cảnh cái hồ đây nhé. Đây là dàn câu của chú cháu của tôi. Có 4 cái cần 5 cái rồi. Trời hiện tại rất nắng, tới tràn, tầm 36 37 độ. Hồ này có chiều dài tầm khoảng 4 km. Mặt hồ thì chiều rộng của nó thì không bị rộng nhưng chiều dài rất dài. Đây đi từ đây đến chỗ kia rồi. Chào tất cả mọi người đây các bạn. Nói gì với mọi người nhỉ? Nói gì đây? À đây này, gà này. Đây là cây lá ngón này. Xin giới thiệu mọi người đây, đúng cây này cây cực độc trên trò bọn tôi luôn. Cây lá ngón. Đây là cái kiểu như dân tộc mà cô gái mà người Hơ Mông ấy, người ta mà thường thất tình hay là bực tức vấn đề đấy, người ta không suy nghĩ như người Kinh mình, họ đi tìm đến cái cây lá này, lá ngón này, họ ăn này chắc nghĩ là không sống lâu. Cái này mà ăn với muối thì cực kỳ nhanh chết. Lá nó có khi mới ra lá màu đỏ. Đây là bụi người ta phát hết rồi nhá. Họ tôi đi câu phát hết rồi. Mình lên nơi câu. Nhưng mà trong rừng ấy là cái cây này nó dài. Nó lên cực dài luôn. Nó thành dây một đấy. Trời hiện tại rất nắng. Mọi người nếu mà video tôi quay mà thấy hay thì mọi người nhớ đăng ký, chia sẻ cho mọi người xem nhé. Tỉnh ơi! Cứu hộ! Đấy! Cứu hộ! Rồi đem xuống loa ăn luôn.
cái này đưa cái vật lên đây ta. Đó đây. Đi đây. Cú. Rồi cái đấy. Rồi Việt Nam. Đấy. Con biết rừng. Này. À. Được chưa? Rồi. Đã không được.